Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Và hôm nay thì mình có một cái chia sẻ, hôm nay chúng ta sẽ có một cái thí nghiệm liên quan đến laptop. Rồi, đối với khi các bạn sử dụng laptop thì sau một thời gian thì thường những cái chiếc laptop của chúng ta sẽ bị chậm. Đó. Việc chậm này thì mình ở đây mình chia sẻ về chậm phần cứng thôi. Tất nhiên là cái thiết bị nào cũng thế, không phải laptop mà cái thiết bị IT, thiết bị high-tech thì dùng một thời gian thì nó cũng sẽ bị cũ, bị lạc hậu. Cái lạc hậu này thì nó sẽ lạc hậu về phần mềm cả về phần cứng nữa. Phần mềm thì chúng ta sẽ phải update hệ điều hành các kiểu đó, phần mềm update lên các version mới, hay là BIOS các bạn phải update lên này. Nhưng mà có một cái câu chuyện liên quan đến cái phần cứng của laptop này. Khi mà nói đến nâng cấp laptop thì người ta chỉ nghĩ ngay đến việc là chúng ta nâng cấp bộ nhớ, đúng không? Đây chính là cái này. Đấy, System Memory. Bằng cách là chúng ta sẽ cắm thêm những con RAM. Ở đây mình có một con RAM. Việc nâng cấp RAM này thì thực sự nó hết sức là đơn giản, không có gì cả. Anh em chỉ cần tháo máy ra. Đây, mình sẽ minh họa luôn. Chúng ta sẽ tháo con máy này ra. Hầu hết các hãng thì họ đều cho anh em được nâng cấp RAM nhé, với điều kiện là mình mang RAM đến trung tâm bảo hành của hãng, và nơi các bạn mua máy mình yêu cầu là mình muốn nâng cấp RAM. Không cần là các bạn phải mua RAM của bên họ, và các bạn có thể mua RAM ở ngoài, mua ở trên Lazada, Sendor, Shopee cũng được. Và chúng ta mang cái thanh này đến bảo là giờ mình mua máy ở đây, mình muốn nâng cấp RAM. Tại sao phải yêu cầu như thế? Để vào khi mà người ta tháo ra như này, đây là quan trọng cái tem bảo hành này. Khi mà mất tem bảo hành thì sẽ rất dễ lần sau khi các bạn đến bảo hành phần cứng sẽ bị gây khó dễ, như là yêu bảo các bạn là tự tháo máy rồi tự sửa chữa chẳng hạn. Nên chúng ta sẽ phải mang đến hãng, thường mang lên hãng là tốt nhất. Hãng họ sẽ dán lại cái tem bảo hành. Đây, ví dụ như mình có một cái em Lenovo như này. Các bạn thấy rằng con Lenovo này nó chỉ có một khe RAM thôi. Đó, một khe RAM. Nó chỉ có một khe, một slot RAM này thôi. Đó, cái câu chuyện đây là mình sẽ nói về cái chủ đề này. Đó, chúng ta đối với laptop chỉ có một slot RAM này thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Rồi, đây mình có một số con laptop khác. Đây, có một số con laptop. Đây, ví dụ như con này. Con này là con Toshiba, con netbook. Con này là con LB305. Nâng cấp RAM này thì sao? Đây, bạn chỉ cần tháo cái này thôi. Đấy, rất là đơn giản. Đây, con này thì của nó cũng chỉ có một slot RAM. Đây, anh em thấy không? Nó chỉ có một khe cắm RAM bây giờ này. Đó, chỉ có một khe cắm RAM thôi. Đó. Đối với một số dòng máy thì nó sẽ có đến 2 slot RAM. Ví dụ con này. Con này trước mình có làm video rồi. Con này là X201 dòng Business. Đó. Đây, cái RAM của nó đây anh em. Con này có Win bản quyền nhé. Đây, với con X201 này thì nó có tận đến là 2 cái cắm RAM. Đó. Thì cái việc nâng cấp con này thì quá là dễ rồi. Anh em chỉ cần tháo con RAM mà anh em đang dùng ra. Đây. Đây là một con RAM mà con này đang sử dụng. Nó là đây, dung lượng của nó đây là 2GB. Đây là tên hãng này, đây là Lenovo. Và đằng sau này thì nó sẽ có một cái mã là PC3. PC3 chính là loại của RAM, anh em lưu ý nhé. Mình muốn nâng cấp RAM mình phải chú ý. Nó có mấy loại cơ. Đây, ví dụ như con này thì cũng là PC3 này. Đó. Đây, những con này thì anh em sẽ không thể cắm được nhá. Con này nó là DDR2, nó là PC2. PC2, PC3, PC4 nó thể hiện là cái đời RAM của nó là đời mấy. Bạn muốn lắp RAM nào thì nó phải họ là RAM đấy. Ví dụ như là PC3 thì anh em chỉ có thể lắp được PC3 thôi. Mình không thể lắp được PC2 hay là PC4 cả. Và những con này thì nó cũng dung lượng bot nó khác nhau. Đó. Con này bot là khác hẳn nhau nhá. Đó. Đấy, mình chỉ cần ra cái quán hoặc lên mạng mình search một con RAM dung lượng càng cao càng tốt. Ví dụ như đây 2GB mình có thể nâng lên thì 4GB, 8GB chẳng hạn. Và PC3 là các bạn về bạn cắm được bình thường. Đó.
nó sẽ khác nhau, PC2, PC3 nó sẽ khác nhau ở số chân RAM này. Đó. Nhưng quay trở lại với câu chuyện ở đây, đó chính là những cái chiếc laptop mà nó chỉ có một slot RAM như này thì chúng ta chỉ có thể cắm vào khe RAM thôi. Nhưng mà có một cái câu chuyện liên quan đến con laptop mình đang sử dụng ở đây. Con này thì nó có một khe RAM chờ. Anh em thấy có khe RAM chờ không? Đó. Và hôm nay mình sẽ thử là hàn thử xem mình sẽ hàn thử cái module RAM vào đây xem có được không. Đó, thử nhá. Hôm nay chỉ thử thôi, thử xem như nào, không biết có được hay không. Quay trở lại với cái chủ đề ý tưởng. Đây, ví dụ mình có con X201 là con này hỏng này, trước mình có video chia sẻ rồi. Và mình đang định là mình sẽ khò cái module này RAM này ra. Nhưng mà vì sau đó mình lại xin được hai cái xác main này. Đây, cái xác main này. Đây nó có khe RAM này anh em. Đó. Đây nó có khe RAM. Đây. Anh em phải chú ý là chúng ta phải lắp thử xem nó cỡ như nào thì chúng ta mới hàn được nhá. Để mình thử thôi. Bây giờ mình hôm nay mình sẽ thử khò cái khe RAM này ra. Mình chưa thấy ai làm cái video mà khò thử khe RAM này ra như nào. Đó, đo RAM thì thấy rất là nhiều rồi, nhưng mà mình sẽ thử khò cái khe RAM này ra. Đây, anh em có thể thấy rằng cái khe RAM đây. Đây là một cái main chết. Main là main mình xin ở bên sửa laptop. Đây một con main này. Con này thì của nó vẫn còn khá nhiều IC các thứ này. Nhưng mà mình sẽ thử. Đây main của Dell này. Đó, của mình của Dell nha. Con này cũng sửa rồi. Thì hết mình sẽ vệ sinh qua cái chân nó một chút anh em. Thử khò xem có khò được không. Cái này thì anh em mà làm về sửa chữa điện tử thì mình cũng chưa thấy ông là thử làm cái này bao giờ. Mình sẽ hôm nay sẽ thử nhổ cả hai cái chân này ra xem như nào. Chúng ta thử nhá. Thử khò xem có khò được không. Mình có hỏi một số anh em ở bên sửa chữa laptop thì họ bảo cái này họ thực sự là họ chưa làm bao giờ. Tại vì thường là module RAM thì nếu mà máy nó không có module RAM thì khả năng là không cắm được. Nhưng mà rất ít con nó lại có cái chân chờ như này. Đây anh em nhìn nó có một cái hàng chân để chờ đây đúng không? Đó. Nhưng mà cái chân, một số chân nó bị thọt rồi anh em ạ. Đây. Đấy, đây là mình thử khò ra xem là cái module RAM này người ta hàn như nào. Chúng ta sẽ cần thiết hàn này. Vì mình không có chạm hàn nên mình sẽ sử dụng cái tay hàn 907 này. Đây là cái tay hàn mình mua trên Shopee. Chúng ta thử xem là với cái tay hàn đầu thường này thì xem nó có khò được cái module RAM này không nha anh em. Đây mình có cả đầu mỏ hàn đây này. Mình có một cái đầu mỏ hàn của Hako 900. Này mình sẽ thử video sau thì chúng ta thử nhá. Thử xem em 907 này có khò không. Mình chưa khò hay bao giờ. Ngày xưa thì có học hàn IC các kiểu ấy nhưng mà chưa áp dụng bao giờ. Ok, và chúng ta thử chiến xem là như thế nào. Rồi, mình dùng cái tiết hàn là tiết đây, tiết này. Tiết này là tiết 63A, trước mình có làm video rồi. Mình sẽ sử dụng một ít nhựa thông nữa, thử khò xem có hò được không. Về nguyên tắc thì để khò những cái chân rết như này thì người ta sẽ đắp tiếp vào và hàn ra anh em ạ. Đây mình thử nhổ cho anh em một cái chân rết này nhá. Cho thử nhổ chân rết này cho anh em xem có nhổ được không. Rồi, đang làm vui. Thì mình sẽ bôi thiếc vào đây này, bôi nhựa thông vào trước. Đó, các bạn bôi nhựa thông vào. Chúng ta mới đắp thiếc lên. Đấy, các bạn đắp thiếc vào đây. Rồi bây giờ mình thử nhổ cái này nhá. Đấy, đắp thiếc các thứ vào rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử nhổ xem được không.
Đấy. Các bạn thấy không? Để nhổ một cái con này. Đây. Nguyên tắc nhổ là chúng ta sẽ cho nhựa thông vào hai bên. Sau đó các bạn đắp thiếc vào. Rồi khi nhổ ra thì chúng ta làm lại chân thôi. Các bạn vừa hút hết thiếc này ra, đánh chân đi là chúng ta thay vào được. Đó. Đấy là chúng ta nhổ được con IC. Còn hàn lại thì tương tự thôi, các bạn chỉ cần đặt vào đây này. Chúng ta lại phải đánh vệ sinh qua, dùng acetone đánh sạch cái này. Mình thử hàn lại nhá.